Bạn có biết lái xe có giường đôi đi du lịch sướng cỡ nào không? Nhiều người nói cuộc sống trong xe chỉ là diễn thôi. Người thích sống trong xe có, mà ghét cũng không ít. Với mình thì thật sự rất tận hưởng cuộc sống này. Cảm giác thư giãn, nhẹ nhõm lắm luôn. Từ khi có xe nhà, mình chỉ muốn đi đến những nơi gần thiên nhiên hơn. Đi trong thành phố thì chán lắm, toàn thấy mấy thứ giống nhau thôi. Nhưng mấy chỗ như vậy thì chẳng có khách sạn nào gần hết. Mà cắm trại thì phải mang theo đủ thứ đồ. Lười như mình thì một chiếc xe nhà là đủ rồi. Ở trong xe cảm giác chẳng khác gì ở nhà. Thậm chí mình còn thấy mấy đồ dùng trong xe rất chất lượng luôn ấy. Vì đi đường rung lắc suốt ngày, mà chẳng hề hư hỏng gì cả. Như cái máy sấy tóc mà mình hay dùng mỗi ngày, loại mini màu xanh lá, mình thấy đáng tiền lắm. Mình sấy tầm 30 giây là tóc khô rồi. Gió vừa phải, không nóng quá cũng không lạnh quá, rất an toàn. Cất trong xe cũng gọn lắm. Sống trong xe chắc hợp với người thích ở một mình, hơi hướng nội chút. Cuộc sống này tuy có phiền phức, nhưng lại cực kỳ tiện và tự do. Nếu bạn sống trong xe suốt 1 năm, bạn sẽ chuẩn bị những gì nhỉ? Bình luận cho mình biết với nha. Bạn có biết vì sao các blogger lại thích lái xe ra ngoại ô để ngủ qua đêm không? Nhiều người thấy ngủ trong xe ngoài trời dù có camera vẫn rất đáng sợ. Mình thì khác, rất thích sống giữa thiên nhiên. Khóa cửa xe lại là thấy yên tâm, vì xe nhà ra ngoài trời mới thật sự có ý nghĩa. Không cần nửa đêm dậy đi tìm nhà vệ sinh. Trong xe cái gì cũng có, tiện nghi đầy đủ. Ban đêm có thể hít thở không khí hoang dã, nghe tiếng thiên nhiên và ngắm sao trời. Những cảm giác đó trong thành phố thật khó có được. Dù sống trên xe có độ an toàn cao hơn, nhưng lắp thêm vài camera trong ngoài xe vẫn rất cần thiết. Hầu như ai sống kiểu này cũng nuôi một chú chó, vì chúng rất cảnh giác, bên ngoài có chút động tĩnh là báo ngay. Chó cũng rất hợp với cuộc sống trên xe, ngày nào cũng được ra ngoài vận động. Chỉ là điều kiện nấu ăn trên xe hơi hạn chế, nên mình thường gọi đồ ăn ngoài, hoặc tự làm mấy món đơn giản. Còn Tiểu Bảo vận động nhiều nên mình cho ăn thức ăn dành cho chó. Mình chọn loại có đầy đủ và cân bằng dinh dưỡng. Bây giờ nhiều người thích rời xa cuộc sống thành phố. Cuộc sống trên xe được xem là cách du lịch giá rẻ, dắt thú cưng tới nơi mình thích, xem phim, chơi game, sống thoải mái vài ngày. Theo bạn, nếu lái xe ra ngoại ô ngủ qua đêm thì cần chuẩn bị những gì? Tiểu Bảo, chớp mắt nào, ơ kìa. Hôm nay 3 người ngủ trong xe, sáng sớm xe bắt đầu lắc mạnh luôn, gặp trời giông bão, xe rung như sắp bay luôn, thứ gì không cố định đều rơi tứ tung hết, thu dọn xong là mình chạy ngay. Gần đây thời tiết đúng kiểu ngày càng cực đoan, ban đầu tính lên Đông Bắc tránh nóng, ai ngờ ở đây vẫn hơn 30 độ, nhưng mà càng khắc nghiệt ở ngoài, mình lại thấy trong xe càng dễ chịu, không biết có ai cũng thích cảm giác này không? Trời xấu thì tốt nhất đừng di chuyển xe nhà, cả ngày bật điều hòa nên phải ghé trạm sạc liên tục. May mà có dịch vụ giao đồ ăn nên muốn ăn gì cũng tiện. Mua ít nguyên liệu về nấu ngay trong xe. Ăn xong nằm nghỉ trong xe một chút, rảnh rỗi thì xem phim hay chơi game cho vui. Thế là thời gian trôi qua rất nhanh. Mình thật sự thích kiểu sống chậm rãi này. Muốn tìm một thành phố hợp sống trong xe quanh năm. Mùa hè không quá nóng, mùa đông cũng đừng lạnh quá. Bạn nghĩ thành phố nào là hợp nhất nhỉ? Ở Nội Mông giàu đến mức nước cũng biến thành sữa. Nước hồ từ màu xanh biến thành trắng như sữa sau một đêm. Hơn nữa, mở vòi nước ra là sữa chảy ào ào luôn. Hôm qua mình lái xe ngang qua bờ hồ này, thấy cảnh đẹp mà ít khách du lịch, nên mình tìm một chỗ trống để ngủ lại qua đêm. Ban đầu thì yên bình lắm, nửa đêm bỗng nổi gió to, xe lắc dữ dội luôn, phải thu phần mở rộng lại thì xe mới đỡ lắc. May là ở đây không nóng, khỏi cần bật điều hòa. Sáng hôm sau mình dậy rất sớm, còn hơi ngơ ngác. Vừa mở cửa xe ra thì thấy nước hồ đã biến thành màu trắng sữa. Nhưng ở đây gió lớn quá nên mình chỉ ở lại 2 ngày thôi. Mà bờ hồ giờ có thêm nhiều tiện ích mới. Vòi nước chảy ra đúng là sữa thật. Mùi vị còn rất nguyên chất nữa. Người Nội Mông làm việc siêu nhanh luôn. Chỉ vài ngày là đường vào hồ đã được sửa xong. Giờ còn có cả lều miễn phí cho du khách. Bờ hồ còn có bãi đổ xe siêu rộng. Quan trọng nhất là có nhà vệ sinh di động, không còn phải lo chuyện đi vệ sinh trong xe nữa. Du lịch bằng xe nhà thì cứ thuận theo tự nhiên, rất hợp với những nơi có phong cảnh đẹp. Nhưng mình cũng không chắc hồ này có phải chỉ xuất hiện theo mùa không, vì có những cảnh đẹp không tồn tại mãi mãi. Nếu bạn có thời gian, mình thật sự khuyên mọi người nên đến đây ngắm một lần.